Xin chào, Sen giữa đồng bưng đây. Có ai muốn nghe một câu chuyện nhỏ mà có thể thay đổi cách nghĩ không? Nào, cùng Sen bắt đầu nhé. Video mở đầu bằng khung cảnh một buổi sáng chủ nhật an yên miền Tây Nam Bộ. Một khu vườn nhỏ mộc mạc bên dòng sông lấp lánh nắng sớm. Ngôi nhà tranh vách đất giản dị, ẩn mình sau hàng dừa xanh vườn trái cây trĩu cành. Không khí trong lành, thoảng mùi phù sa sông nước và hương lá tươi mới, quyện cùng tiếng gió xào xạc, tiếng chim líu lo xa xa và tiếng sóng vỗ dịu êm vào bờ. Tất cả tạo nên một bản hòa tấu êm đềm, như lời mời gọi người xem hãy chậm lại nhịp thở, quên đi những ồn ào phố thị. Đó là khi người con gái xa quê trở về thăm mẹ vào ngày nghỉ cuối tuần. Mẹ xuất hiện, một bà mẹ quê với làn da sạm nắng, nụ cười hiền hậu, chiếc áo bà ba xanh nhạt đã bạc màu và khăn rằn quen thuộc quàng cổ. Một cái ôm nhẹ, không lời nhưng đầy ắp tình thân, chỉ có tiếng cười khẽ vui vẻ, gần gũi, một nét đặc trưng của người miền Tây, ấm áp mà chẳng cần ồn ào. Họ cùng bước vào khu vườn nhỏ phía sau nhà, nơi những luống đất được đắp cao tránh ngập, mang đậm nét phù sa miền Tây. Vườn rau không lớn nhưng dồi dào rau củ tự nhiên, đúng chất sông nước. Rau muống mọc ven ao, bông súng, cải trời mọc dại bên hàng rào, càng cua trải thảm xanh mướt dưới gốc chuối. Gần đó còn có bụi hành lá và vài khóm ớt hiểm đỏ ao, những gia vị không thể thiếu trong bữa cơm quê. Tất cả đều dân dã, dễ trồng trên đất ven sông. Một không gian mộc mạc, chân thực, xây dựng cảm giác thư giãn qua nhịp điệu chậm rãi và chuẩn bị tâm lý cho hành trình farm to table, từ chăm sóc vườn đến bữa ăn bánh xẹo ấm cúng. Âm thanh tự nhiên, chỉ tiếng lá xào xạc, tiếng đất mềm dưới chân, tiếng nước tưới tí tách, gợi lên sự bình yên nơi thôn dã. Bình minh còn bản lãng, ánh nắng dịu xuyên qua lá dừa đậu trên mặt sông lấp lánh như dát vàng. Gió nhẹ thổi qua hàng dừa, tiếng lá xào xạc đều đặn như lời ru êm đềm. Những giọt sương sớm còn đọng trên lá rau muống xanh mướt, lăn dài rồi rơi xuống đất, tạo nên những âm thanh nhỏ nhẹ đầy thư thái. Mẹ và con từ ngôi nhà tranh bước ra, trên tay là chiếc giỏ tre cũ. Nắng đã lên cao hơn, gió sông thổi mát rượi, mang theo hơi nước phù sa. Con cầm một cái rổ lớn bắt đầu thu hoạch các loại rau phổ biến nhất, ăn kèm món bánh xèo. Mẹ cúi xuống, tay nhẹ nhàng chọn những ngọn non dài, bẻ từng chiếc. Con theo sau, bẻ tiếp, bó gọn từng bó nhỏ đặt vào giỏ tre. Con thích thú hái hành lá gần đó, nhổ nguyên bụi, ớt hiểm đỏ ao. Mẹ hái chừng chục trái chín mọng, con cắt thêm vài tàu chuối từ bụi chuối sau nhà để lót bánh xèo. Giỏ tre dần đầy ắp, rau xanh mướt chồng chất, nước đọng lấp lánh. Ngồi trên bậc tam cấp gỗ đơn sơ, cả hai ngâm rau vào dòng nước sông trong lành, rửa từng bó chậm rãi. Còn vớt rau lên rổ tre để ráo, mẹ rửa lá chuối sạch bằng nước. Họ sắp xếp gọn gàng vào từng giỏ riêng, một giỏ rau sống ăn kèm, một giỏ rau để làm nhân, hành hạ, một rổ lá chuối và lá nghệ. Mẹ con ngồi nghỉ một chút bên sông, ngắm nhìn giỏ rau đầy ắp, gió thổi mát rượi mang theo hơi nước. Mang giỏ rau đầy ắp từ bờ sông về ngôi nhà tranh vách đất đơn sơ miền Tây. Họ bước vào gian bếp sau nhà, một không gian truyền thống dưới bếp củi đất nung thấp, tủ chén tre đựng chén đĩa sành, bàn gỗ thấp kê sát cửa sổ nhìn ra sông và vài chiếc ghế tre cũ kỹ. Ánh nắng chiều lọt qua mái lá dừa nước, tạo bóng đổ dịu dàng trên sàn đất nện. Không khí ấm cúng, thoảng thoảng mùi khói củi và rau tươi vừa hái. Mẹ con đặt giỏ rau lên bàn gỗ, lau tay bằng khăn rằn, rồi bắt đầu chuẩn bị bánh xẹo, món ăn farm to table đặc trưng miền Tây, sử dụng đúng rau củ vừa thu hoạch, nhân từ hành hẹ phi thơm với lá nghệ, tôm sông tươi có sẵn từ sông, thịt heo ba chỉ, ăn kèm rau sống dồi dào. Tất cả dụng cụ đều là truyền thống, chảo gang đen bóng trên bếp củi, váo gỗ, muỗng gỗ, thớt gỗ. Quá trình làm bột bánh và nhân diễn ra chậm rãi. Trên bàn gỗ, mẹ lấy bột gạo tự xay, có sẵn trong tủ chén, đổ vào tô sành lớn. Người con thêm nước cốt dừa từ quả dừa tươi hái ngoài vườn đặt sệt vào tô. Họ khuấy bột bằng vá gỗ, tiếng vá gỗ cọ tô đều đặn, bột miệng màng dần đặc lại. Mẹ thêm chút lá nghệ tươi giã nhuyễn vào bột để tạo màu vàng đẹp, mùi nghệ thoáng thoảng. Mẹ sắc hành lá, tỏi tươi thành khúc nhỏ trên thớt gỗ, còn băm thịt heo ba chỉ và tôm sông tươi. Trộn nhân với hành hẹ phi thơm, trước tiên phi hành trên chảo nhỏ bằng dầu dừa, tiếng dầu sôi xèo xèo nhẹ, mùi thơm lan tỏa. Bột vàng óng, nhân tươi ngon chồng chất, tay trộn nhẹ nhàng tạo tiếng lạo xạo thư giãn. Đặt chảo rang đen bóng lên bếp,
quơ miếng mỡ heo xèo xèo, múc bột đổ vào chảo, tiếng bột lan ra xèo, dài đặc trưng của bánh xèo miền Tây, khói nhẹ bốc lên thơm lừng. Mẹ nhân tôm thịt hành hẻ lên mặt bột rồi đậy nắp vung lại. Bột sủi bọt vàng giòn, nhân chín từ từ, hơi nóng bốc lên mờ ảo. Họ lật bánh bằng cái sạn, tiếng kêu xèo xèo giòn tan, chiếc bánh vàng rụm hai mặt. Còn lén ăn vụng miếng nhỏ, mỉm cười hài lòng, cử chỉ ấm áp, quen thuộc. Xếp bánh xèo nóng hổi lên mâm lớn lót lá chuối, khói bốc nghi ngút. Họ pha nước mắm chua ngọt miền Tây, giã ớt hiểm với tỏi, rồi thêm nước mắm cá cơm, đường, chanh vào chén sành, nước chấm đỏ au, thơm lừng. Bữa ăn được dọn trên bàn gỗ thấp, đĩa rau sống dồi dào, bánh xèo xếp chồng lớp, chén nước chấm nhỏ. Tiếng gió sông thổi qua cửa sổ, mang theo hơi mát chiều muộn. Bàn ăn đầy ắp, rau tươi bánh nóng, tạo cảm giác mời gọi. Nắng chiều tà chiếu qua mái lá dừa nước, tạo bóng dài dịu dàng trên sàn đất nện. Mẹ con ngồi quanh bàn gỗ thấp trên những chiếc ghế tre đơn sơ, không gian gần gũi như bao gia đình miền Tây sông nước. Mẹ gắp bánh xèo hối con mỉm cười dạ, nhỏ ấm áp, phản ánh văn hóa miền Tây hay cười nói nhẹ nhàng. Tiếng gió sông thổi qua cửa sổ, tiếng lá dừa xào xạc xa xa, tiếng chim chiều muộn và đặc biệt là âm thanh ăn uống chậm rãi thư giãn. Sự thưởng thức bình dị, gợi ký ức quê hương, thư giãn sâu qua âm thanh nhai giòn tan, nuốt ực nhẹ và cảm giác no ấm gia đình. Tất cả cách ăn kèm đúng phong cách miền Tây, quyến bánh xẹo với rau sống đa dạng, chấm nước mắm chua ngọt, ăn chậm rãi để thưởng thức trọn vẹn. Tiếng nước sông vỗ mạnh dần, lá dừa xào xạc như lời ru cuối ngày. Mẹ con đứng dậy, dọn dẹp chậm rãi, rửa chén trong thau nước sông, chén sành cỏ nhau ken ken êm ái. Họ ngắm sao sớm lấp lánh trên sông, tiếng côn trùng kêu rả rít xa xa. Cuối cùng, cảnh nhà tranh bên sông, nắng tắt hẳn, chỉ còn ánh trăng mờ, thể hiện sự bình yên, no ấm và mong muốn trở về quê. Cảm ơn rất nhiều vì đã xem hết video. Hãy để lại suy nghĩ của bạn trong phần bình luận. Sen luôn mong được lắng nghe. Đăng ký kênh để đồng hành cùng Sen nha.